Nữ hoàng nước mắt Choi Ji-woo hé lộ điều đặc biệt của con gái, một chi tiết gây chú ý về nhóc tì. Choi Ji-woo cho biết dành phần lớn thời gian ngắm con trưởng thành. Nữ diễn viên cảm thấy cuộc sống ấm áp kỳ diệu. Đây là lần hiếm hoi Choi Ji-woo chia sẻ về con gái đầu lòng của mình. Ngày 16 tháng 5 năm 2020, nữ hoàng nước mắt Choi Ji-woo hạ sinh con gái đầu lòng tại một bệnh viện phụ sản ở Seoul. Sau thời gian dài ở ẩn, mới đây mỹ nhân bản tình ca mùa đông đã nhận lời xuất hiện trên tạp chí Cosmopolitan số tháng 3 năm 2021. Cô khoe nhan sắc rạng ngời và thân hình chuẩn mực tuổi 46 khiến nhiều người ngưỡng mộ. Trong cuộc phỏng vấn với Cosmopolitan, Choi Ji-woo từng cho biết cuộc sống của cô có nhiều thay đổi sau khi kết hôn. Hiện tại tầm nhìn của tôi đã rộng mở hơn nhiều, tôi có thể nhận ra những người không đủ thân thiết với mình. Tôi cũng luôn trân trọng sự hiện diện của những người đã ở bên tôi trong thời gian dài, nữ diễn viên chia sẻ. Mới đây khi xuất hiện trong một chương trình Mẹ một con, Choi Ji-woo đã trở thành tâm điểm chú ý khi tiết lộ về chuyện làm mẹ ở tuổi U50. Thậm chí những tiết lộ của Choi Ji-woo còn leo lên top tin tức được tìm kiếm nhiều nhất trên cổng thông tin điện tử Naver Hàn Quốc. Cụ thể trong lần xuất hiện này, Choi Ji-woo đã vô cùng thích thú khi chia sẻ về việc làm mẹ ở tuổi U50. Mỹ nhân bản tình ca mùa đông không ngừng chia sẻ về con gái với các đồng nghiệp. Theo đó, Choi Ji-woo không chỉ kể cho mọi người nghe câu chuyện về con gái mình, mà còn đề cập đến thói quen ăn uống giống hệt nhau giữa hai mẹ con. Choi Ji-woo cũng tự hào khi nói rằng nhóc tì nhà cô là một cô con gái vô cùng có hiếu. Hơn 2 tuổi, con gái Choi Ji-woo hiện nay đã biết tự đi mà không cần có sự hỗ trợ của mẹ. Nhiều người đều dành lời khen cho cách dạy con của Choi Ji-woo. Sau đó, Choi Ji-woo thông báo về việc mang thai con đầu lòng vào tháng 12 năm 2019. Tới tháng 5 năm 2020, người đẹp hạ sinh con gái đầu lòng. Tới nay, con gái Choi Ji-woo đã được hơn 2 tuổi và người đẹp cũng thỉnh thoảng chia sẻ hình ảnh của nhóc tì lên trang cá nhân khiến công chúng thích thú. Trước đó, người đẹp sinh năm 1975 cũng từng trải lòng về con gái 9 tháng tuổi. Tôi thức dậy khi nghe tiếng con và dành cả ngày để ở bên con. Cô dùng hầu hết thời gian của mình để dọn dẹp nhà cửa, ngắm tuyết rơi ngoài cửa sổ, đọc kịch bản, chơi đùa cùng con và ghi lại quá trình trưởng thành của bé bằng máy ảnh. Tôi không cần phải theo đuổi hạnh phúc, cố gắng để đạt được nó, mà nó lớn dần theo thời gian. Đó là những khoảnh khắc rất bình thường. Choi Ji-woo nói, cô chưa muốn quay lại đóng phim để tập trung chăm sóc gia đình. Chia sẻ bức ảnh con gái đứng ngắm khung cảnh ngoài trời từ ô cửa kính cùng chú chó cưng trên Instagram, Choi Ji-woo viết, con đang nhìn gì vậy? Tại sao cái tay lại chắp đằng sau như vậy nhỉ? Bức ảnh thu hút bình luận và lượt yêu thích từ hàng nghìn khán giả, bạn bè của nữ diễn viên. Hơn 2 tuổi, con gái Choi Ji-woo chững chạc đáng yêu, ra dáng bà cụ non. Cô bé cũng mập mạp và có vóc dáng được khen lớn hơn tuổi thực. Choi Ji-woo là mỹ nhân kết hôn khá muộn so với nhiều nữ đồng nghiệp. Mãi đến khi đã ngoài 40, người đẹp phim Nấc thang lên thiên đường mới tìm thấy bến đỗ hạnh phúc bên một doanh nhân công nghệ kém cô 9 tuổi. Tháng 3 năm 2018, cả hai chính thức lên xe hoa sau khoảng 1 năm hẹn hò. Được biết, chồng Choi Ji-woo sinh năm 1984 và điều hành một công ty về ứng dụng điện thoại. Choi Ji-woo thông báo rằng cô mang thai con đầu lòng vào tháng 12 năm 2019. Tới tháng 5 năm 2020, nữ hoàng nước mắt hạ sinh con gái đầu lòng. Trong khi con gái Choi Ji-woo nhiều lần được mẹ cho lên sóng, ông xã cô chưa một lần xuất hiện trên trang cá nhân của vợ. Sau những thông tin tiêu cực về danh tính ông xã, Choi Ji-woo càng kín tiếng hơn trong cuộc sống đời tư. Choi Ji-woo không còn là cái tên xa lạ đối với khán giả yêu thích phim ảnh Hàn Quốc. Sở hữu vẻ đẹp dịu dàng đằm thắm cùng lối diễn tự nhiên, đầy cảm xúc, nữ diễn viên sinh năm 1975 được mệnh danh là nữ hoàng nước mắt của màn ảnh xứ Kim Chi. Cô được công chúng nhớ mặt gọi tên với các bộ phim như Những ngày tươi đẹp, Mối tình đầu, Nấc thang lên thiên đường, Bản tình ca mùa đông, Trở lại tuổi 20, Cám dỗ.